Rồi, Bắt đầu chưa? rồi, lên nào. Đây là tác hại của thuốc lá nhá. Đây ra ở xuống ái nhá. Cho gần đi, Nhét đi. nhét vào. Xem trong video này ai đang hút thuốc thì hãy bỏ thuốc đi. Xem xong video này ai hút thuốc cứ thoải mái. Chai này đấy. Sợ chưa? Mà có zít đâu mà lên rồi, khói, đây khói đấy. Chưa quyền. Đá đấy. Mà chưa đá. Rất là nhiều khói ở trong chai, một điếu thuốc rất là nhiều khói. Hút mẹ đó. Hút rêu. Đây đấy. Đấy đi. Ở đây tượng trưng là phổi của những người đang hút thuốc. Mày hút rồi đấy. Một điếu thuốc rất là nhiều khói. Quên chun. Thì là hút rêu, ui dồi. Phải khác vào nó có nhiều khói. Về tao trực tiếp cho mày cho xong. Chứ còn mẹ tiếp. Đây là phổi của những người đang hút thuốc. Hút đi. Ôi chết tôi rồi. Như rồi. Không mồm. Hết khói rồi. Thôi hết khói rồi. Sợ chưa? Ui. Đây là lá phổi của những người đang hút thuốc. Đây nào. Qua rất nhiều lớp vẫn còn Váng bụi luôn. bẩn. Sợ chưa? Đấy, khuyên anh em ai hút thuốc thì bỏ dần đi. Mùi rất là khó chịu. Đấy, thơm không? Ok. Tắt đi. Tắt nhá.